Hello anh em. Trong tập trước của Final Fantasy 7 Remake, đội Avalanche đã thành công giải cứu cho Aerith. Nhưng Cloud bỗng nhiên bị một pha ngáo Mako nhẹ khiến cho việc thoát khỏi trụ sở Shinra bị trì trệ. Giờ thì anh em còn chờ gì nữa mà không bật phụ đề lên và cùng Maximon hoàn tất cuộc hành trình này nhé. Trong lúc Cloud bị hôn mê, nhóm Thất bao gồm Sun, Rino và Ru đang tập trung tại văn phòng của họ. Dù được huấn luyện để làm những công việc dơ bẩn cho Shinra, nhiệm vụ hủy diệt toàn bộ khu vực số 7 vừa rồi cũng khiến cho lương tâm của Ru và Rino phải rầy rứt. Nhưng Sun thì không như vậy. Hắn ta lão làng và chai sạn hơn rất nhiều. Hắn chỉ đơn giản nói rằng nếu như họ không làm, Shinra chắc chắn sẽ giao nhiệm vụ cho người khác. Bởi vì những con người ở tầng đáy của xã hội thì không có quyền định đoạt số phận của mình. Và nếu như họ không muốn những tâm hồn non nớt khác phải nhúng tay vào chàm, họ phải tự gánh lấy cái cảm giác dày vò lương tâm này giùm người khác. Đúng là nếu chúng ta không vào địa ngục thì ai vào địa ngục đây? Sau đó, phó chủ tịch Shinra gọi cả nhóm Thất đến trình diện. Cùng lúc này, bên trong căn phòng tuổi thơ của Aerith, Cloud đã tỉnh giấc sau cơn hôn mê. Trước mắt anh là hai đôi mắt mừng rỡ của hai cô nàng xinh đẹp. Trước khi tiếp tục cuộc đào thoát, Cloud muốn Aerith giải thích một câu hỏi cho mọi người. Nhưng cô chỉ có thể xác nhận mình là hậu duệ của tộc người Ancient, hay đúng hơn là Setra. Bên cạnh đó, Aerith khẳng định kế hoạch truy tìm vùng đất hứa của Shinra đã tồn tại từ rất lâu rồi. Nhưng chìa khóa của chúng chính là cô nàng Aerith đã không biết một tí manh mối gì về nơi đó. Tuy nhiên, việc đó không có nghĩa là Shinra sẽ từ bỏ tham vọng của mình. Cách duy nhất để chấm dứt kế hoạch đẫm máu viển vông này đó là khai trừ đầu não của Shinra. Vì thế, Barret muốn thay đổi kế hoạch. Anh quyết tâm ở lại chơi khô máu với Shinra. Còn Cloud và Tifa sẽ phải đưa Aerith về nơi an toàn. Nghe vậy, Aerith liền ngăn cản Barret. Và ngay lập tức, cái linh hồn bí ẩn lại xuất hiện vây quanh cô. Chú 13 nói rằng những linh hồn này là các Whisper, những người canh gác định mệnh. Dòng chảy định mệnh của thế giới này vốn được định sẵn, và nhiệm vụ của chúng chính là đảm bảo mọi việc sẽ diễn ra theo đúng như sự sắp đặt của số phận. Aerith cố gắng thuyết phục mọi người rằng Shinra không phải là kẻ thù thật sự, bởi vì họ cần phải đối mặt với một mối đe dọa lớn hơn. Nhưng cô càng cố gắng tiết lộ những bí ẩn khó hiểu, lũ Whisper ngày càng vây quanh cô nhanh hơn. Cứ như thể Aerith đã biết trước số phận và đang cố gắng thay đổi nó. Và cứ mỗi lần bị chúng tấn công, Aerith cảm thấy một phần bên trong mình trở nên yếu dần đi. Nhờ có sự giúp đỡ liều lĩnh của Tifa cùng với một tiếng nổ lớn bất ngờ, lũ cô hồn đó mới chịu bỏ đi. Tiếng nổ vừa rồi chính là báo hiệu lối thoát cho cả nhóm. Đội chủ lực của bộ chỉ huy Avalanche đã tiến hành kế hoạch điều hộ Ly Sơn. Họ sẽ gây náo loạn để thu hút sự chú ý của chủ tịch Shinra. Vì thế, cả nhóm có thể tận dụng sự hỗn loạn để thoát thân. Và người giúp cho cả nhóm có được cơ hội quý giá này chính là chàng béo Wedge. Anh béo đã van xin năn nỉ bộ chỉ huy cho mượn thêm một chiếc trực thăng đến giải cứu đồng đội. Tất cả những gì cả nhóm cần làm đó là chạy lên bãi đáp trực thăng trên sân thượng bằng cách đi xuyên qua phòng thí nghiệm của Hojo. Nhưng khi cả nhóm đến khu vực bồn chứa Genova, một vị khách không mời bỗng xuất hiện. Lần này không còn là ảo ảnh từ những cơn ngáo Mako của Cloud nữa. Một Sephiroth bằng xương bằng thịt đang đứng trước mặt mọi người. Hắn muốn tận dụng việc lực lượng phòng vệ của Shinra đang bị thu hút bởi đội Avalanche cứu viện ngoài kia để mang Genova đi. Trước sự xuất hiện bất ngờ của Sephiroth, Cloud đã bị dày vò trong đau đớn và tiến từng bước về phía hắn ta. Còn gã cao kèo kia vẫn chỉ đứng mỉm cười đầy ẩn ý. Hắn hoan nghênh Cloud về phe của hắn. Nhưng khi nghe được những lời nói đầy hoang đường đó từ Sephiroth, Cloud trở nên kích động và lao vào tấn công. Tất nhiên, Sephiroth với cây sào phơi đồ dài 2,5 mét của mình dễ dàng đỡ đòn và tiến Cloud cùng toàn bộ thành viên nhóm Avalanche rơi xuống tầng dưới. Lão Hojo lúc này đang thích thú quan sát mọi diễn biến. Sau khi chứng kiến sự xuất hiện của Sephiroth và tình trạng kỳ lạ của Cloud, lão ta hí hửng nói rằng giả thuyết về sự tụ hợp Reunion của mình hoàn toàn chính xác. Mọi tế bào của Genova sẽ tự tìm đường quay về để tụ hợp với nhau lại thành một. Nói về sinh vật kỳ lạ mang tên Genova, vào khoảng 2.000 năm trước, khi xã hội của người Ancient vẫn còn rất thịnh vượng trên hành tinh này, một sự kiện có tên là thảm họa từ bầu trời. Sự kiện kinh hoàng nhất lịch sử của hành tinh đã diễn ra. Một quả thiên thạch khổng lồ đã rơi xuống bề mặt hành tinh. Nơi nó đáp xuống chính là vùng đất lõm khổng lồ ở phương Bắc hiện tại. Một vết thương vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay. Và ở bên trong quả thiên thạch đó
chính là sinh vật ngoài hành tinh huyền bí được gọi là Genova. Tuy nhiên, sinh vật này không phải là của quý trời ban, và tất cả sinh vật trên hành tinh đều sớm nhận ra có ác mộng nó mang tới. Nó sao chép hình dạng của các Setra và lây nhiễm cho họ một loại virus chết người. Thứ virus này khiến cho họ trở nên mất trí và biến thành những con quái vật. Tuy con người đã kịp thời sơ tán và xây dựng những thành phố mới, cũng như cách ly khu vực của Genova, nhưng các hàng xóm Ancient xưa kia của họ thì gần như bị tuyệt diệt. Những Ancient sống sót chỉ còn đếm trên đầu ngón tay, và những Ancient mạnh mẽ còn lại đã hợp sức phong ấn thành công Genova ngay tại bên trong vùng đất lõm phương Bắc. Cuối cùng, thảm họa cũng chấm dứt, nhưng thiệt hại của nó quá to lớn đến mức không thể nào bù đắp được, đến điểm là sự biến mất gần như hoàn toàn của người Ancient. Ngoài ra, trong lúc sức mạnh của Genova lan tỏa khắp nơi và tàn phá các lục địa, hành tinh đã tự tạo ra một lực lượng phòng vệ. Đó chính là năm sinh vật khổng lồ với sức mạnh phép thuật hùng mạnh được gọi là các Weapon. Nhưng nhờ có sự nỗ lực và hy sinh của người Ancient, các vũ khí sống đó chưa bao giờ được khởi động và dần bị lãng quên theo dòng thời gian. Quay trở lại với nhóm Avalanche, họ bị chia tách sau cú ngã do Sephiroth gây ra. Cloud tỉnh dậy bên trong cái mê cung đầy rẫy các vật thí nghiệm và cơ quan chặt chẽ do Hojo thiết kế. Cách duy nhất để thoát khỏi nơi này đó là phải có sự cho phép của gã bác học điên đó. May mắn thay, lão ta tuy điên nhưng rất yêu nghề. Lão chẳng màng gì đến thứ gọi là lòng trung thành với Shinra. Thứ gã cần là các dữ liệu quý giá để nghiên cứu. Hojo đưa ra một vài thử thách cho đội Avalanche đang bị chia tách. Hắn hứa rằng sau khi có đủ dữ liệu, hắn sẽ mở đường cho cả nhóm thoát ra. Một trong các thử thách mà họ phải vượt qua đó là đánh bại con robot rết biết bay khổng lồ tên là Sodipit. Nó bất ngờ tấn công Cloud và Barret trong một đoạn đường hầm chật hẹp. Mém chút nữa, anh ba béo đã trở thành thịt ba rọi nếu anh không nhanh chân né các lưỡi dao của nó. Tuy nhiên, hai thanh niên cục xúc dễ dàng áp đảo con rết. Nhưng cái đòn đánh của họ khiến cho con rết bị chạm mạch. Nó trở nên điên loạn và hung hăng hơn. Tuy nó là robot nhưng nó biết khôn. Nó thấy mình đánh không lại hai bố đợt rựa nên chuyển sang ăn hiếp hai em sinh tươi bên dưới. Tuy nhiên, nó đã chọc giận sinh vật nguy hiểm nhất hành tinh, đó là phụ nữ. Và cái kết cho pha chơi ngu cực mạnh của con rết là một chiếc vé một chiều tới tiệm đồng nát. Vô cùng thích thú và hài lòng về các dữ liệu mình vừa có được, Hojo giữ lời hứa mở khóa lối đi cho nhóm Avalanche quay về nơi Genova được cất giữ. Nhưng khi đến nơi, Genova đã không còn nữa. Những gì còn lại ở đó chỉ là một đống đổ nát tan hoang và các vũng dung dịch phát sáng trên sàn nhà dẫn tới một thang máy khác. Đương nhiên, cái tình nghi duy nhất lúc này chính là Sephiroth. Nhưng hắn có âm mưu gì khi chiếm đoạt Genova? Để biết câu trả lời, nhóm Avalanche buộc phải lần theo dấu vết. Họ đi lên tầng cao nhất của tòa nhà, đồng thời cũng là văn phòng của chủ tịch Shinra. Nhưng lão chủ tịch ngạo mạn lúc này không ngồi trên cái ghế quen thuộc của mình. Không biết vì sao, lão ta đang bị treo lơ lửng và sắp té lộn cổ ở ngoài sân thượng. Lão van xin những con chuột cống lão vô cùng căm ghét cứu lấy cái mang già của lão. Đổi lại, lão sẽ cho họ của cải và sự giàu có. Tifa nhanh chóng chạy lên cứu người, không phải vì cô tham lam, mà bởi vì cô quá nhân từ để bỏ mặc một sinh mạng đang đối diện cái chết. Tuy nhiên, anh ba liền cản cô lại. Anh muốn chơi đùa với con cáo già này một chút. Ngay lập tức, Barret bị cả hai cô nàng Aerith lẫn Tifa lên tiếng phản đối. Mặc dù anh chơi chưa đã, nhờ hai cô gái nhân từ, lão chủ tịch mới có được cơ hội sống thứ hai. Nhưng anh ba vẫn chưa vừa lòng há dạ. Anh đuổi theo lão Shinra để đe dọa và buộc lão phải tự khai tội của chính mình, cũng như minh oan cho đội Avalanche trước công chúng. Nhưng Barret
quá đắc thắng và chủ quan. Bởi vì cáo già thì ngàn năm vẫn là cáo già. Những lời hứa và văn xin trước đó của lão giờ đây hoàn toàn cuốn theo chiều gió. Khi anh ba đang hăng máu giảng đạo, lão già rút khẩu Desert Eagle mạ vàng của mình ra uy hiếp ngược lại anh. Chỉ trong phút chốc, thợ săn và con mồi bỗng đổi vị trí cho nhau. Giờ thì đến lượt lão Shinra giảng đạo cho Barret. Lão nói rằng Barret và cái tổ chức Avalanche chỉ là một lũ ngu si tứ chi phát triển, rằng họ chỉ quan tâm đến hình ảnh của mình trong mắt người dân bằng cách núp bóng cái lý tưởng cao cả rác rưởi của họ. Liệu có bao giờ Barret nghĩ rằng nếu không có Mako, không có Shinra, xã hội loài người lúc này sẽ chẳng khác gì thời tiền sử? Nếu như thiên tai ập đến, ai sẽ là người đủ sức giúp người dân chống chọi và vượt qua? Avalanche ư? Nhảm nhí. Chính Shinra mới là những người đủ sức làm việc đó. Đập nát hình mẫu về thế giới lý tưởng của Shinra. Liệu cái thế giới mới của Avalanche có chắc là sẽ tốt hơn không? Cái giá của việc đánh đổi sự văn minh tiến bộ so với sự sống của hành tinh liệu có đáng hay không? Đây là một câu hỏi không chỉ dành riêng cho Barret mà còn dành cho mọi chúng ta. Dĩ nhiên, anh ba chém gió theo văn mẫu thì mạnh miệng, chứ động não mấy ca này thì còn lâu mới chơi nổi lão Shinra. Hào hứng vì ép thằng bé cục xúc trước mặt vào thế bí. Lão Shinra chuẩn bị bóp cò súng thì bỗng nhiên lão bị ốc sọt từ phía sau. Cây sào phơi đồ của Sephiroth bất thình lình xuất hiện và đâm xuyên qua ngực lão. Và ngay sau đó chính là Barret. Barret! Tuy nhiên, khi Barret gục ngã, đủ Whisper bỗng xuất hiện chữa trị cho anh. Và rồi, từ cơ thể Sephiroth bỗng tỏa ra một làn khói tím. Sau đó, anh trở thành một con quái vật, Jenova Dreamweaver. Thực chất, đây chỉ là ảo ảnh của Jenova. Cloud và mọi người đã bị nó cuốn vào một không gian khác. Sau khi con quái vật kinh tởm bị đánh bại, một làn khói tím khác lại tỏa ra từ cơ thể của nó. Và rồi, hình dạng thật của nó dần hiện ra. Hóa ra không phải ai xa lạ, kẻ đó chính là anh hàng xóm ngáo đá Mako với hình xăm số 49 trên vai. Thật ra, những kẻ mặc áo trùng đen có hình xăm trên vai tương tự như Mako chính là những vật thí nghiệm được cấy tế bào Jenova vào cơ thể. Và dĩ nhiên, không khó để đoán ra tác giả của ý tưởng điên rồ này chính là Hojo. Đây cũng là một phần học thuyết Reunion của hắn. Anh chàng Mako xấu số đã bị Sephiroth lợi dụng làm vỏ bọc cho sức mạnh Jenova tràn vào. Để rồi sau khi bại trận, con tốt đáng thương đó không thể tránh khỏi số phận bị bay màu. Jenova thật sự thì vẫn còn nguyên vẹn. Sephiroth nhẹ nhàng bế cái xác không đầu lên rồi bình thản bước ra ngoài. Trong khi Cloud đang bị phân tâm do sự xuất hiện của trực thăng cứu viện của Avalanche. Cùng lúc đó, Barret đã tỉnh dậy. Anh hoàn toàn khỏe mạnh và không mất miếng mỡ nào trên người. Chú 13 nói rằng anh ba khá may mắn bởi vì định mệnh chưa cho phép anh chết lúc này. Vì thế, Louis đã cứu chữa cho anh sau phát tâm chí tử của Sephiroth. Cái thái độ trung lập của lũ hồn ma này đúng là phiền phức. Bởi vì ngay sau đó, bọn chúng ngăn cản Cloud truy đuổi và ngăn chặn Sephiroth ở trốn với Jenova trên tay. Sephiroth! Sephiroth đã biến mất. Chủ tịch Shinra thì bán muối. Các mối đe dọa lớn đã không còn. Cả nhóm chỉ cần đón trực thăng của Avalanche để về nhà thì nhiệm vụ xem như hoàn tất. Nhưng cuộc đời đôi khi cũng vô cùng cục xúc. Chiếc trực thăng đột nhiên bị bắn hạ bởi Rino và Ru. Lối thoát duy nhất của họ đã bị cắt đứt. Bộ đôi vàng của Thuck hộ tống phó chủ tịch Rufus Shinra đến tận hiện trường.
Cloud yêu cầu Barret hãy đưa Aerith và Tifa đến nơi an toàn, còn anh sẽ ở lại câu giờ. Dù không thích kế hoạch này, anh ba thấy được sự căng thẳng và nghiêm túc từ ánh mắt và lời van xin của Cloud. Anh biết cô ấm Rufus này không dễ chơi, cho nên anh buộc phải nghe theo ý Cloud. Cloud thể hiện tinh thần một mình tao chấp hết. Anh lao lên cản đường lũ cảnh vệ của Rufus, nhưng Rhino và Ru bắn diêm trợ từ xa, khiến cho bọn lính vượt qua vòng kiếm của Cloud. Không còn cách nào khác, Cloud hy vọng mọi người sẽ ổn. Giờ thì anh có một trận đấu tay đôi với cậu vua con Rufus. Tuy nhiên, Rufus lật lọng không thua kém gì ông già mình. Dù nói rằng đấu 1 chọi 1, cậu ấm mang theo bên mình con thú cưng Darkstar. Biết rằng mình đang bất lợi trong cuộc đấu 1 chọi 2, Cloud quyết định hạ gục cô chó điên trước. Cậu vàng xéo thịt cậu đen một cách không thường tiếc, sợ rằng thú cưng của mình sắp bị nấu thành quốc thực đông lào. Rufus gọi nó trở về và lao lên tấn công Cloud. Giống như cha mình, Rufus cũng sử dụng súng, nhưng súng của anh to, dài và mạnh hơn hẳn cây súng nhỏ xíu của ông già. Tên cậu ấm này đúng là không dễ xơi. It's on for real now? Yeah, you should be on it. Nhưng cuối cùng, lạnh lùng boy đã giành được phần thắng. Tuy nhiên, Cloud đã thay đổi rất nhiều so với lúc trước. Nếu là trước đây, anh đã thẳng tay kết liễu Rufus. Có lẽ khoảng thời gian sát cánh cùng Tifa và Aerith vừa qua đã khiến anh trưởng thành và biết quý trọng sinh mạng hơn. Nhưng liệu sự nhân từ lúc này có đáng hay không? Sau đó, Rufus tu kèn lên trực thăng rời đi. Hơn nữa, còn chơi dơ hơn cha là nhà có phúc. Do đánh không lại, hắn quyết định phá cho hôi. Rhino và Ru từ trên cao xả đạn liên tục vào Cloud. Dù kịp thời chống đỡ, mặt sàn dưới chân anh không chịu nổi chấn động và rơi xuống, trong khi Cloud đang trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Cô nàng Tifa bỗng xuất hiện và kịp thời cứu anh. You gotta be better than this, if you're gonna play the hero. Còn bên phía anh ba, Aerith và chú 13, chặng đường tẩu thoát của họ cũng không hề dễ dàng. Đội phòng vệ của Shinra đã kích hoạt một con bé bự khác thuộc hệ thống phòng vệ tòa nhà, được gọi là Arsenal. Dù họ cố gắng lẩn trốn, con robot này vẫn rượt giá như đĩa. Nó dí từ trong thang máy dí xuống tận đại sảnh tầng 59. Khi xuống đến tầng 58, cả nhóm quyết định chơi khô máu với con robot hủy diệt này. Tuy nhiên, đạn và phép thuật của họ bị vô hiệu hóa trước con robot, bởi vì nó được một bầy troll dựng màn bảo vệ xung quanh. Barret tập trung tấn công từng bộ phận riêng biệt mới có thể phá được lớp màn đó. Càng đánh, con robot này càng quạo và bắn phá dữ dội hơn. Nhưng chính vì thế, nó để lộ ra nhiều sơ hở, và mọi người tận dụng cơ hội đó để đánh bại nó. Cũng may, Arsenal không chơi chiêu tự hủy như các đàn anh của nó. Sau đó, quãng đường đi xuống tầng trệt của họ trở nên thoáng đãng hơn. Nhưng khi chỉ còn vài bước nữa thôi là họ sẽ thoát ra được tòa nhà ác mộng này. Họ bị rơi vào bẫy tập diện mai phục của lão Heidegger. Lão đã chờ sẵn dưới này để hốt hụi chót. Rơi vào thế chiếu tướng, Barret dự định xả cái thân già này để trả ơn Aerith, vì cô đã cứu lấy bé Marlin. Đúng lúc này, Cloud bỗng xuất hiện trên con mô tô xịn sò anh vừa chôm được. Cùng với Tifa đang lái một chiếc bán tải mini nơi gót theo sau. Everyone, get in! Anh ba vô cùng vui mừng, nhưng cũng hơi khó chịu bởi vì thường xuyên được Cloud giải cứu. Let's roll. Okay. Why's he always gotta... Whoa! Whoa! Shit!
Nhờ có Racing Boy mở đường máu, cả nhóm thành công thoát khỏi tòa nhà Shinra. Home free, Red. I wouldn't celebrate just yet. Man, you need to lighten up. Hell, you might even try smiling. On second thought, maybe frowning suits you better. Hey, don't pout. Tuy nhiên, mọi chuyện vẫn chưa kết thúc. Shinra cử toàn bộ lực lượng ra truy đuổi họ, cứ như đang chơi guitar bị dính mát sao. Từ gài mìn cho đến rải đinh, từ bộ binh cho đến không quân. Đây có lẽ là cuộc truy bắt lớn nhất trong lịch sử Shinra. Tuy nhiên, bọn chúng vẫn không thể nào tiêu diệt được Racing Boy và đồng bọn. Chưa kể, thầy Whisper còn bảo vệ cho nhóm Avalanche. Vậy là cả nhóm vượt qua mọi chướng ngại và thẳng tiến về phía trước. Đột nhiên, Shinra tăng độ khó cho game bằng cách tung ra một bé bự khác. Một cỗ xe tăng chiến đấu xuyên phá và can quét mọi cái địch trên đường của nó. Tuyệt chiêu đô la thần trưởng từ Shinra luôn khiến cho nhóm Avalanche tốn không ít mồ hôi. Tuy vừa trâu lại vừa khủng, nhưng điểm yếu lớn nhất của nó vẫn là độ linh hoạt vì quá to con. Lợi dụng một đoạn nhịp cầu phía trước chưa hoàn tất, chú 13 và Cloud phối hợp tung đòn kết liễu. Go for the head. With pleasure. Và theo truyền thống, nó kích hoạt tự hủy. Nhờ vậy, cả nhóm tạm giữ được khoảng cách an toàn. Anh ba hô hào thích thú trong chiến thắng trước vụ nổ hoành tráng như phim Hollywood. Và Cloud cũng mỉm cười theo. Nhưng nụ cười đó nhanh chóng biến mất khi Sephiroth xuất hiện ở phía trước cản đường anh. Cuộc chạm trán định mệnh này sẽ tiết lộ cho họ những thông tin vô cùng quan trọng. Aerith cũng như mọi người, cô chưa gặp Sephiroth lần nào. Lẽ ra, cô chỉ biết đến Sephiroth như một anh hùng thời chiến tranh. Vậy mà cô lại mạnh dạn khẳng định rằng Sephiroth đã sai lầm, rằng tất cả mọi thứ về hắn ta đều sai trái. Rồi khi Cloud vung kiếm lên chuẩn bị chiến đấu, lũ Whisper bỗng đồng loạt bay đến ào ạt để ngăn cản. Bọn chúng gào thét trong đau đớn, rồi tạo ra một bức tường trắng sau lưng Sephiroth. Cái linh hồn này rất muốn ngăn cản cuộc chạm trán, nhưng sức mạnh của chúng không ăn nhầm gì với Sephiroth cả. Hắn vùng kiếm tạo ra một cổng không gian dẫn đến một nơi mà lũ linh hồn phiền phức này sẽ không thể chen ngang vào trận đấu. Và rồi, hắn bảo rằng hắn sẽ chở Cloud ở bên trong. Anh lập tức chấp nhận lời khiêu khích của Sephiroth và tiến lên phía trước. Tuy nhiên, Aerith đã ngăn cản anh. Cô bảo rằng đây sẽ là nước đi không thể nào quay lại. Aerith sử dụng sức mạnh Setcha huyền bí của mình để biến cánh cổng bóng tối trở nên tỏa sáng. Thật ra, cô không cố ý ngăn cản Cloud. Ngược lại, cô là người muốn tiêu diệt Sephiroth hơn ai hết. Hắn ta luôn mạnh miệng nói rằng mọi thứ hắn làm chỉ để bảo vệ hành tinh, nhưng cách làm của hắn ta lại hoàn toàn sai trái. Không có mối đe dọa nào đối với hành tinh lớn hơn hắn ta. Chưa hết, những tiếng gào thét vừa rồi cả nhóm nghe được chính là tiếng kêu đau đớn của hành tinh, của tất cả những người từng sống, chết và quay trở lại với thế giới này. Tuy nhiên, những tiếng kêu than của số phận, những tinh túy đẹp nhất như kỷ niệm và hồi ức đều chỉ là những hạt mưa vô hồn đối với Sephiroth. Thử hỏi một kẻ vô cảm như vậy làm sao có thể trở thành tướng cứu thế của hành tinh này? Nhưng nếu như đội Avalanche có thể làm được điều không tưởng, đó là ngăn chặn Sephiroth ngay tại đây, họ sẽ không chỉ thay đổi được số phận của hành tinh, mà còn là số phận của chính bản thân họ. Chính cái tương lai vô định và rộng mở đó khiến cho Aerith do dự trong chốc lát. Ngay khi Aerith vừa dứt câu, lũ Whisper lại gào thét thêm lần nữa, khiến cho Cloud bắt đầu thấy quạo. Anh bảo rằng nghe than khóc bấy nhiêu đó là đủ rồi. Trước sau gì Sephiroth cũng phải bị ngăn cản. Vả lại, sống với một tương lai được định sẵn thì đâu phải là sống. Chính những thử thách và những quyết định trong cuộc đời mỗi con người mới là thứ khiến cho cuộc sống này trở nên đặc sắc. Vì vậy, còn chần chừ gì mà không bước lên thách thức định mệnh và chấm dứt mối đe dọa này một lần và mãi mãi. Anh ba, chú 13 và cả Tifa cũng đồng ý đặt cược vào nước cờ liều mạng này. Và dĩ nhiên, mọi người đều biết rằng bức tường cuối cùng của định mệnh chắc chắn sẽ không dễ dàng vượt qua. Sau khi bước qua cánh cổng,
Họ tiến vào một bếp ga hoàn toàn trống vắng. Thoạt nhìn thì nơi này chẳng có gì khác biệt cho lắm. Tuy nhiên, các Whisper nhanh chóng tạo ra những cơn lốc để chia tách nhóm Avalanche. Rồi chúng hợp nhất lại thành Whisper Harbinger, The Arbiter of Fate, thẩm phán của định mệnh. Và tất nhiên, nó sẽ dùng hết sức để hủy diệt những kẻ muốn thay đổi định mệnh của hành tinh này. Nó triệu hồi ba thằng đệ tử là Whisper Rurum, Brillidy và Crucio. Trong lúc chiến đấu, cứ mỗi lần cả nhóm đã thương được gã chùm to con, họ lại nhìn thấy một viễn cảnh của tương lai định sẵn. Những hình ảnh đó khiến cho cả nhóm bối rối và bị phân tâm. Cho đến khi họ thấy được cảnh tượng một quả thiên thạch đang rơi xuống hành tinh và hủy diệt mọi thứ. Dù từng thấy qua một lần trong phòng chiếu 7D của Shinra, hình ảnh lần này lại quá chân thật. Nó khiến cho Tifa bàng hoàng mất cảnh giác, và cái giá cho sự bất cẩn đó suýt nữa là mạng sống của cô, nếu như Cloud không kịp thời đến cứu vợ. Tuy nhiên, đây là trường hợp ngoại lệ duy nhất. Tất cả viễn cảnh tương lai còn lại càng khiến cho cả nhóm có thêm động lực để chiến đấu và thay đổi nó. Cuối cùng, thẩm phán định mệnh cũng bị đánh bại. Cảnh quan trở nên sáng sủa và bình yên trong chốc lát. Bọn họ vừa thành công chống lại số phận của hành tinh, cho nên ngay cả Aerith cũng không thể biết được nơi này là đâu hay chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Tuy nhiên, một giọng nói quá quen thuộc đã nhắc nhở Cloud nguyên nhân chính khiến em bước vào không gian này. I'm waiting, Cloud. Bầu trời đột ngột bị bao phủ bởi khói lửa khi một quả thiên thạch bất ngờ rơi xuống. Đứng ở giữa nó và đội Avalanche không ai khác ngoài Sephiroth. Hắn hấp thụ toàn bộ quả thiên thạch vào người. Giờ thì không còn thế lực nào có thể ngăn cản cuộc chiến định mệnh này nữa. Sephiroth đã sẵn sàng treo án tử lên từng người một đang ở trước mặt hắn ta. Mặc dù trước mặt có khá nhiều mồi ngon, trong mắt của Sephiroth chỉ có mỗi Cloud mà thôi. Mặc kệ những kẻ khác, Sephiroth lao vào một trận đấu kiếm 1 chọi 1 với Cloud. Một trận đấu mẫu mực của hai kiếm sĩ, hai soldier hạng nhất, và họ càng đánh càng hăng. Nhưng danh hiệu soldier mạnh nhất của Sephiroth không phải hư danh. Hắn vượt trội hơn Cloud về cả kỹ thuật lẫn sức mạnh. Tuy nhiên, may mắn cho lạnh lùng boy, tuy anh ấy yếu nhưng bạn bè anh ấy đông. Did you miss me? Not really. Tifa! What'd I miss? Let's go. Và đến thời khắc cao trào nhất của trận đấu, Sephiroth đã bại lộ thân phận. Hóa ra, đây cũng chỉ là một thân xác tạm bợ của hắn. Sephiroth quyết định rằng
Chơi đùa như đó là đủ rồi. Hắn triệu hồi một quả thiên thạch khác để kết thúc buổi trình diễn. Nhưng chiêu đó nhanh chóng bị vô hiệu hóa và Sephiroth để lộ ra mình đã bị trọng thương. Hắn ta triệu hồi và xả kiến các Whisper để câu giờ hồi sức. Nhưng Barret và chú 13 cuối cùng đã bắt kịp mọi người và góp sức yểm trợ cho Cloud tiến lên tung đòn kết liễu. We can do this. We can. We can change it. Make it right. Cloud! Quickly. Tuy nhiên, Sephiroth chẳng thèm đỡ đòn. Hắn chỉ đứng yên và mỉm cười nhìn Cloud. Cứ như thể hắn đang chờ đợi Cloud làm như vậy. Và mọi thứ hoàn toàn đúng theo sự sắp đặt của hắn. Sau nhát chém chí tử của Cloud, một vụ nổ lớn xảy ra và Sephiroth giả tàn biến đi. Cloud bị đưa vào một nơi xa xăm được gọi là bờ vực của sự sáng tạo, Edge of Creation, và chờ sẵn ở đó chính là một Sephiroth khác. Tên này có lẽ là hàng thiệt, bởi vì khi vừa chạm mặt, Cloud liền bị đau đầu như những lần trước. Hắn ta nắm lấy tay của anh, ngăn cản anh không nên nhìn thấy các viễn cảnh tương lai, khi mà giờ đây nó chưa chắc còn tồn tại. Which lies ahead does not yet exist. Vậy là số mệnh được định sẵn của hành tinh này đã thực sự bị phá hủy. Tuy nhiên, cái tương lai bất định đó vẫn sẽ tồn tại, nhưng hắn ta sẽ không chết. Và Cloud cũng như vậy. Hắn ta muốn Cloud hãy cho hắn mượn sức mạnh. Cùng với nhau, họ sẽ thách tấu định mệnh và viết lại nó. Những lời nói đó tuy cám dỗ, nhưng Cloud vẫn giữ được ý chí của mình và thẳng thừng từ chối. Và rồi, hiệp 2 của trận đấu tay đôi diễn ra. Nhưng sự cách biệt về trình độ ngày càng rõ rệt. Sephiroth đa phần chỉ phòng thủ, mặc cho Cloud thoải mái tung đòn. Và một khi hắn ra tay, trận đọ sức liền kết thúc. Thanh kiếm của Cloud bị đánh văng ra xa. Tuy nhiên, như lời Sephiroth nói, hắn sẽ không để cho Cloud chết. 7 seconds till the end. Time enough for you, perhaps. But what will you do with it? Let's see. Những câu nói đó ám ảnh Cloud, nhưng anh quyết định không nói cho ai biết, kể cả Aerith. Khi quay về thực tại, Rufus đã lên nắm quyền Shinra, còn Hojo lại tỏ ra vui mừng một cách kỳ lạ khi mẫu vật Genova quý giá của lão bị Sephiroth cướp mất. Bên cạnh đó, ảnh hưởng từ cái chết của thẩm phán định mệnh đã bắt đầu xuất hiện. Trước tiên, anh chàng số chơi đầu nhiễm tên là Zack Fair vẫn còn sống sau khi đối mặt hàng trăm tên lính của Shinra. Wait. Was that all of them? Và người dân của khu chuột số 7 đang đồng lòng dốc sức khôi phục lại mái ấm của mình. Còn Cloud, cộng long phủ của Sephiroth trong tay anh là minh chứng cho sự tồn tại của hắn ta. Cloud thề rằng anh sẽ không ngừng truy tìm Sephiroth cho đến khi hắn ta hoàn toàn bị xóa sổ. Còn đội Avalanche, họ đều hiểu rằng Sephiroth là mối đe dọa lớn nhất của hành tinh,
Vì thế, hắn ta cũng chính là kẻ thù của Avalanche. Cho nên anh ba buộc phải tạm rời xa bé Marlene thêm chút nữa. Anh muốn đảm bảo cho con gái mình một hành tinh tươi đẹp để sinh sống và trưởng thành. Sau khi họ nhất trí sẽ cùng nhau tiến bước, bầu trời bỗng chuyển mưa. Những hạt mưa như khóc thương cho số phận bất định của hành tinh này. Một trận mưa mà rất lâu rồi bọn họ mới được trải nghiệm sau khi thoát khỏi bầu trời thép. Trong cơn mưa đó, Eric dường như cảm nhận được sự hiện diện của Zack và một lau cát vừa bước ngang qua. Tình mệnh giờ đây đang chồng chéo lên nhau. Cô dừng chân lại, đón những cái hạt mưa rơi lên tay mình. Cô nhớ nó, cái bầu trời thép ấy. Có lẽ Eric thầm mong được quay trở lại cuộc sống đơn giản khi xưa, bởi vì cô luôn sợ cái sự tự do này, sợ cái tương lai rộng mở vô định trước mắt. Chuyến phiêu lưu trong Final Fantasy VII Remake tạm kết thúc tại đây. Cũng như các anh em, Maximon cũng khá nhức não và hao hụt rất nhiều chất xám với những sự kiện cuối game. Nhưng đừng lo, ở video siêu chất lượng kỳ sau, Maximon sẽ cố gắng giải thích mọi câu hỏi và bí ẩn cho các anh em sau nhé. Giờ thì đừng quên like và subscribe, cũng như comment những câu hỏi nào khiến anh em đau đầu nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.